Trong thế giới không chiến hiện đại, nơi từng giây quyết định sống, còn có một cỗ máy đang khiến cả phương Tây phải dè chừng. Su-57, chiến đấu cơ thế hệ 5 của Nga, được mệnh danh là bóng ma bầu trời. Người Nga ca ngợi nó như thiên địch của F-22 Raptor, còn giới phân tích thì đặt câu hỏi liệu đây là thợ săn tối thượng hay chỉ là một huyền thoại được thổi phồng. Với khả năng mang theo kho vũ khí đa dạng, từ tên lửa siêu thanh tầm bắn hàng trăm cây số, cho đến công nghệ tàng hình tinh vi và bộ não điện tử có thể tự mình thực hiện hầu hết nhiệm vụ, Su-57 không chỉ là một chiến đấu cơ, mà là lời thách thức trực tiếp với mọi đối thủ dám đối diện nó trên bầu trời. Ngay sau đây, hãy cùng hồ sơ quân giới vén màn sự thật đằng sau sức mạnh đáng gờm ấy. Su-57 không chỉ là một khung thân tàng hình đầy uy lực, mà sức mạnh thực sự của nó đến từ kho vũ khí khổng lồ, được giấu kín bên trong và có thể triển khai ở bất kỳ chiến trường nào. Được thiết kế để trở thành đối trọng với F-22 Raptor của Mỹ, bóng ma bầu trời mang trong mình những loại tên lửa có thể biến mọi mục tiêu thành đống sắt vụn chỉ trong nháy mắt. Mỗi chi tiết vũ khí được trang bị cho Su-57 đều phản ánh tư duy chiến lược của các kỹ sư Nga, đánh phủ đầu, linh hoạt, đa nhiệm và khó bị đánh chặn. Trong số đó, cái tên khiến nhiều đối thủ phải lo sợ nhất chính là tên lửa không đối không R-37M. Đây là dòng tên lửa siêu thanh được thiết kế đặc biệt để tiêu diệt các mục tiêu trên không từ khoảng cách cực xa. Với chiều dài khoảng 4 mét, trọng lượng hơn nửa tấn và mang theo đầu đạn phân mảnh nặng tới 60 kg, R-37M có sức công phá đủ để hạ gục cả những con chim sắt khổng lồ như máy bay cảnh báo sớm hay máy bay chỉ huy cỡ lớn. Vận tốc của nó lên đến Mach 6, tức là khoảng 7.000 km/h, nhanh gấp nhiều lần tốc độ âm thanh. Đáng sợ hơn, phạm vi hoạt động của nó có thể lên đến 400 km, một con số khiến bất kỳ phi công nào của đối phương cũng phải rùng mình khi lọt vào tầm ngắm. Điểm đặc biệt làm nên uy lực của R-37M chính là hệ thống dẫn đường hỗn hợp. Ban đầu, nó nhận dữ liệu từ radar của chính máy bay Su-57 để xác định vị trí mục tiêu. Khi tiến vào giai đoạn giữa, đường bay sẽ được điều chỉnh liên tục nhờ các tín hiệu radar từ Su-57, giúp quả tên lửa duy trì chính xác quỹ đạo ngay cả khi đối phương cố gắng cơ động né tránh. Đến pha cuối, R-37M sẽ kích hoạt radar chủ động của chính nó để tự bám sát và khóa chặt mục tiêu cho đến khi va chạm. Cách dẫn đường này làm tăng đáng kể xác suất tiêu diệt, biến R-37M trở thành một trong những vũ khí không đối không đáng sợ nhất hiện nay. Với sức mạnh như vậy, nhiều chuyên gia đã phải đặt câu hỏi, nếu F-22 phải đối đầu trực diện với Su-57, liệu ai mới là thợ săn và ai sẽ trở thành con mồi? Không dừng lại ở đó, Su-57 còn sở hữu khả năng tấn công mặt đất cực kỳ đa dạng nhờ tên lửa KH-38M. Đây là loại vũ khí được thiết kế để đối phó với những mục tiêu cứng rắn như là xe tăng, công sự kiên cố, hầm ngầm hay trạm radar. Với trọng lượng đầu đạn lên đến 250 kg, KH-38M có thể phá hủy hầu hết các mục tiêu chiến lược chỉ với một phát bắn. Điều khiến loại tên lửa này đặc biệt nguy hiểm chính là sự linh hoạt trong cách dẫn đường. Tùy thuộc vào điều kiện thời tiết, địa hình hay mục tiêu cụ thể, KH-38M có thể được trang bị radar chủ động, hệ thống laser, đầu dò hồng ngoại hoặc thậm chí cả hệ thống định vị vệ tinh và quán tính. Nhờ vậy, Su-57 có thể mang theo 4 quả KH-38M với các cấu hình khác nhau, tạo nên một tổ hợp tấn công đa nhiệm, thích ứng với mọi kịch bản tác chiến. Hơn thế nữa, thiết kế với cánh gập giúp KH-38M vừa vặn trong khoang vũ khí trong thân máy bay, đảm bảo khả năng tàng hình ngay cả khi mang đầy đủ hỏa lực. Để mở rộng khả năng chiến đấu trên biển, Su-57 còn có trong tay át chủ bài là tên lửa KH-35U, sát thủ săn hạm lừng danh. Được mệnh danh là Harpu của Nga, KH-35U mang theo đầu đạn nặng khoảng 145 kg, đủ sức nhấn chìm những tàu chiến có lượng dã nước dưới 5.000 tấn. Với tầm bắn lên tới 260 km và khả năng bay bám biển ở độ cao chỉ khoảng 4 m, KH-35U có thể vượt qua nhiều hệ thống phòng thủ hạm tàu hiện đại. Khi tiến gần mục tiêu, đầu dò radar chủ động của nó sẽ tự động phát hiện, khóa chặt và điều chỉnh quỹ đạo để tấn công chính xác ngay cả trong điều kiện biển động dữ dội. Đặc điểm bay cực thấp giúp KH-35U gần như tàng hình trước radar của đối phương, chỉ xuất hiện trên màn hình khi đã quá muộn để kịp phản ứng. Sự kết hợp này biến Su-57 thành mối đe dọa không chỉ trên bầu trời mà còn cả dưới mặt biển. Đáng chú ý hơn cả, Su-57 còn được trang bị tên lửa chống bức xạ KH-58USH, một loại vũ khí chuyên dùng để triệt hạ các trạm radar và hệ thống phòng không của kẻ thù. Với tầm bắn được nâng lên tới 245 km và khả năng khóa nhiều mục tiêu phát sóng vô tuyến cùng lúc, KH-58USH là ác mộng của mọi đơn vị phòng không. Điểm nổi bật của nó là các vây dẫn hướng có thể gập lại, cho phép cất giấu bên trong khoang vũ khí mà vẫn duy trì đặc tính tàng hình cho Su-57. Một số nguồn tin cho rằng loại tên lửa này có thể ghi nhớ nhiều mục tiêu radar, sau đó khóa chặt và tấn công chính xác, ngay cả khi đối phương cố tình tắt nguồn phát sóng để tránh bị phát hiện. Tuy nhiên, cũng có ý kiến hoài nghi rằng hiệu quả thực chiến của KH-58USH đã bị truyền thông Nga phóng đại quá mức. Nhưng dù thực hư thế nào, sự hiện diện của nó vẫn khiến Su-57 trở thành cơn ác mộng trên mọi chiến trường.
Và khi tất cả tên lửa đã được phóng đi, bóng ma bầu trời vẫn còn một vũ khí phòng vệ cuối cùng khẩu pháo tự động GSH-31 cỡ 30mm. Với tốc độ bắn khoảng 1.800 viên mỗi phút, pháo này tuy không so sánh được với khẩu M61-26 nòng tốc độ 6.000 viên trên phút trên F-22, nhưng lại có ưu điểm gọn nhẹ và đáng tin cậy. Trong những tình huống không chiến cự ly gần hoặc khi máy bay đã cạn kiệt tên lửa, GSH-31 chính là cú đấm cuối cùng có thể xoay chuyển cục diện. Hệ thống làm mát bằng hơi nước và cơ chế chống kẹt đạn giúp nó duy trì hoạt động ổn định ngay cả trong những điều kiện khắc nghiệt nhất. Như vậy, chỉ riêng về hỏa lực, Su-57 đã chứng minh bản thân không phải là một chiến đấu cơ thông thường. Nó là một nền tảng vũ khí bay, có thể tiêu diệt mục tiêu trên không, mặt đất và mặt biển, đồng thời đủ khả năng phá vỡ lưới phòng thủ đối phương. Với kho vũ khí đa dạng từ tầm xa đến tầm gần, từ săn mồi trên không cho đến hủy diệt mục tiêu dưới mặt đất, Su-57 thực sự là cơn ác mộng của bất kỳ kẻ thù nào dám đối mặt. Nếu kho vũ khí giúp Su-57 trở thành một quái vật đa nhiệm có thể hủy diệt mục tiêu ở mọi môi trường, thì bí quyết khiến nó được mệnh danh là bóng ma bầu trời lại nằm ở bộ não điện tử cực kỳ tiên tiến. Trong kỷ nguyên chiến tranh hiện đại, một chiến đấu cơ không thể chỉ dựa vào hỏa lực mà cần có khả năng tự động hóa, xử lý dữ liệu và phản ứng nhanh trước mọi tình huống. Các kỹ sư Nga đã trao cho Su-57 những công nghệ điện tử hàng không được đánh giá là đột phá, biến nó thành cỗ máy gần như có trí tuệ nhân tạo trên không. Điểm gây ấn tượng đầu tiên chính là mức độ tự động hóa cao chưa từng có. Theo công bố của tập đoàn Sukhoi, Su-57 có thể tự mình thực hiện đến 90% nhiệm vụ trong một phi vụ. Điều này có nghĩa là toàn bộ quá trình từ khởi động, định vị, phát hiện mục tiêu, cơ động chiến thuật cho đến khai hỏa và trở về căn cứ đều có thể được lập trình trước. Nhiệm vụ của phi công gần như chỉ còn là chọn mục tiêu và bấm nút khai hỏa. Thậm chí, nếu phi công rơi vào trạng thái mệt mỏi hay mất tập trung, chiếc máy bay vẫn có khả năng tự động hoàn tất phi vụ và quay về an toàn. Đây chính là điểm khác biệt khiến Su-57 được ví như một chiến binh điện tử, biết suy nghĩ và hành động. Để đạt được điều đó, Su-57 được trang bị một hệ thống siêu máy tính đóng vai trò là bộ não trung tâm. Hệ thống này không chỉ đọc dữ liệu từ các cảm biến, radar, camera mà còn hợp nhất tất cả thông tin thành một bản đồ chiến thuật trực quan. Phi công nhờ vậy luôn nắm rõ toàn cảnh chiến trường mà không bị ngập chìm trong hàng loạt dữ liệu rời rạc. Một điểm đặc biệt quan trọng là Su-57 được thiết kế với các bộ não dự phòng. Trong trường hợp hệ thống chính bị tê liệt, máy bay vẫn còn các kênh điều khiển thay thế để duy trì khả năng chiến đấu. Điều này làm giảm nguy cơ bị đánh gục chỉ vì một lỗi kỹ thuật, đảm bảo tính sống sót trong những trận không chiến căng thẳng. Khác với nhiều tiêm kích thế hệ trước, vẫn còn sử dụng dây dẫn đồng, Su-57 áp dụng công nghệ cáp quang để truyền dữ liệu. Đây là một bước đột phá lớn vì cáp quang cho tốc độ truyền tải nhanh hơn nhiều lần, đồng thời ít bị nhiễu tín hiệu điện từ trong môi trường chiến đấu. Kết quả là mọi mệnh lệnh từ phi công đến các hệ thống phụ trợ, cũng như thông tin từ cảm biến đến buồng lái, đều được xử lý gần như tức thời. Điều này giúp Su-57 có khả năng phản ứng nhanh nhạy hơn hầu hết các máy bay chiến đấu hiện nay. Trong hệ thống điện tử của Su-57, radar N036 Birka chính là con mắt tinh vi. Đây là radar mảng phá quét điện tử chủ động, AES, có khả năng bao quát không gian đến 400 km ở mọi hướng. Với tầm quét xa như vậy, Su-57 có thể phát hiện và theo dõi cùng lúc tới 60 mục tiêu. Đáng nể hơn, nó có thể tấn công đồng thời 16 mục tiêu trên không hoặc là 4 mục tiêu mặt đất. Không chỉ đơn thuần cung cấp tọa độ, radar này còn có khả năng phân loại mục tiêu, nhận biết mối đe dọa và đề xuất giải pháp cho phi công. Nói cách khác, N036 Birka không chỉ là một radar mà còn là một trợ lý ảo trong chiến đấu, giúp phi công ra quyết định nhanh và chính xác hơn. Ngoài ra, Su-57 còn sở hữu tổ hợp quang điện tử 101KS Anton, đóng vai trò như giác quan thứ hai. Hệ thống này bao gồm cảm biến hồng ngoại để tìm kiếm và theo dõi mục tiêu, cảnh báo tên lửa đối phương và cung cấp hình ảnh nhiệt để hỗ trợ khi tác chiến ban đêm hoặc trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Một số cảm biến của 101KS có thể phát hiện tên lửa đối phương đang lao đến, đồng thời kích hoạt các biện pháp đối phó như mồi bẫy hoặc cơ động né tránh. Nhờ có tổ hợp này, Su-57 không chỉ tấn công hiệu quả mà còn tăng đáng kể khả năng sống sót trên bầu trời. Khả năng điều hướng của Su-57 cũng là một điểm mạnh đáng gờm. Hệ thống dẫn đường quán tính BNSP-2M do Nga phát triển cho phép máy bay bay chính xác đến mục tiêu, ngay cả khi không có tín hiệu vệ tinh. Mặc dù được tích hợp với hệ thống GLONASS, BNSP-2M hoàn toàn có thể hoạt động độc lập. Điều này đặc biệt quan trọng trong kịch bản chiến tranh điện tử khi đối phương có thể gây nhiễu hoặc phá hủy tín hiệu định vị vệ tinh. Với BNSP-2M, Su-57 vẫn có thể đưa phi công đến đúng vị trí tấn công, cung cấp dữ liệu cho vũ khí thông minh và dẫn đường quay về căn cứ an toàn. Bên cạnh đó, một công nghệ mới được Nga công bố vào năm 2016 có tên Okhodnik hoặc còn được gọi là Orodika trong tài liệu thử nghiệm, giúp tăng cường khả năng xử lý video. Nhờ hệ thống này, Su-57 có thể mở rộng phạm vi phát hiện mục tiêu,
cải thiện độ chính xác khi bám đuổi và thậm chí theo dõi tự động nhiều đối tượng cùng lúc. Điều này biến Su-57 thành một thợ săn trên bầu trời, đúng như biệt danh mà truyền thông Nga thường gọi. Tất cả các hệ thống điện tử hiện đại đó sẽ trở nên vô nghĩa nếu phi công không thể tiếp nhận và khai thác thông tin nhanh chóng. Hiểu rõ điều này, các kỹ sư Nga đã thiết kế một chiếc mũ bay đặc biệt cho phi công Su-57. Không chỉ bảo vệ đâu, chiếc mũ này còn tích hợp màn hình hiển thị kỹ thuật số kết nối với toàn bộ camera trên máy bay. Nhờ vậy, phi công có thể đồng bộ tầm nhìn 360 độ, giống như đang nhìn xuyên thân máy bay. Khi mắt phi công hướng đến mục tiêu, hệ thống lập tức bắt chuyển động đồng tử, hiển thị vòng ngắm và sẵn sàng cho việc khai hỏa. Cơ chế này giúp rút ngắn đáng kể thời gian từ lúc phát hiện đến khi bắn hạ đối thủ, một lợi thế sống còn trong không chiến tốc độ cao. Khi ghép tất cả các công nghệ trên lại, ta có thể hình dung Su-57 không chỉ là một chiến đấu cơ, mà giống như một cơ thể sống với mắt, tay, não bộ và phản xạ thần kinh cực kỳ nhanh nhạy. Nó có thể tự tính toán, phân tích và đưa ra phương án chiến đấu tối ưu, giảm tải gánh nặng cho phi công. Đó cũng là lý do nhiều chuyên gia gọi Su-57 là sự kết hợp giữa máy bay chiến đấu và trí tuệ nhân tạo. Trong tương lai, khi các hệ thống điện tử này được nâng cấp hơn nữa, Su-57 hoàn toàn có thể trở thành trung tâm của chiến tranh trên không, nơi máy bay không chỉ là phương tiện mà còn là một đồng minh thông minh trên bầu trời. Nếu phần vũ khí và hệ thống điện tử là những chiếc răng nanh sắc nhọn của Su-57, thì thiết kế khí động học, khả năng tàng hình và buồng lái lại chính là bộ xương sống, giúp nó duy trì lợi thế trong môi trường không chiến hiện đại. Một chiến đấu cơ thế hệ 5 không chỉ mạnh ở hỏa lực mà còn phải có khả năng sống sót cao, tốc độ vượt trội và mang lại sự an toàn tối đa cho phi công. Các kỹ sư Nga hiểu rõ điều này và đã tạo nên một cỗ máy vừa hung bạo vừa tinh vi. Trước hết, hãy nhìn vào khả năng bay của Su-57. Máy bay này có thể hoạt động ở trần bay khoảng 20 km, tức cao hơn gấp nhiều lần so với hầu hết các máy bay thương mại. Bán kính chiến đấu ước tính khoảng 3.500 km, đủ để nó thực hiện những phi vụ dài hơi mà không cần tiếp nhiên liệu giữa chừng. Tốc độ tối đa lên tới 2.600 km/h, nhanh hơn cả F-22 Raptor của Mỹ khoảng 100 km/h. Sự vượt trội về tốc độ này mang lại lợi thế quan trọng, nó cho phép Su-57 cơ động tốt hơn trong các trận không chiến, đồng thời có thể rút lui hoặc là áp sát mục tiêu nhanh chóng. Động cơ của Su-57 được tích hợp hệ thống kiểm soát kỹ thuật số phối hợp chặt chẽ với toàn bộ hệ thống điều khiển bay, giúp máy bay có khả năng vận hành chính xác, linh hoạt và tiết kiệm nhiên liệu hơn. Khả năng tàng hình là một trong những yếu tố làm nên thương hiệu bóng ma bầu trời. Thay vì phô trương kích thước đồ sộ, Su-57 được thiết kế với các chi tiết khí động học tinh vi nhằm giảm thiểu tiết diện phản xạ radar. Những cạnh cánh, bề mặt răng cưa và họa tiết sắp xếp có chủ đích giúp phân tán sóng radar theo nhiều hướng khác nhau, làm giảm khả năng đối phương phát hiện. Đặc biệt, cảm biến hồng ngoại của Su-57 khi không sử dụng có thể xoay ngược và che giấu trong lớp vỏ, đặc biệt giảm tối đa tín hiệu nhiệt tỏa ra ngoài. Ngoài ra, toàn bộ bề mặt thân máy bay còn được phủ lớp vật liệu hấp thụ sóng radar, biến Su-57 thành một cái bóng khó bị phát hiện, ngay cả trong môi trường phòng thủ dày đặc. Một trong những điểm khó khăn nhất trong thiết kế tàng hình chính là xử lý phần động cơ, nơi tạo ra lượng nhiệt và tiết diện phản xạ radar lớn nhất. Các kỹ sư Nga đã khéo léo phủ lớp vật liệu hấp thụ radar bên ngoài thành ống dẫn khí, đồng thời bố trí sao cho các chi tiết bên trong như cánh nén được che khuất khỏi radar đối phương. Phần còn lại lộ ra được che bằng một lưới kim loại nghiêng đặc biệt, làm gián đoạn đường phản xạ và giảm bớt tín hiệu radar trả về. Đây là giải pháp không quá cầu kỳ như trên một số dòng tiêm kích Mỹ, nhưng vẫn đủ để mang lại lợi thế đáng kể trong việc duy trì khả năng tàng hình. Buồng lái của Su-57 cũng phản ánh triết lý hiện đại hóa toàn diện. Không còn bóng dáng những đồng hồ analog cổ điển, toàn bộ thông tin được hiển thị trên hai màn hình LCD, đa chức năng cỡ lớn 38 inch, cùng một màn hình phụ nhỏ hơn và hệ thống hát góc rộng ngay trên kính lái. Nhờ vậy, phi công có thể dễ dàng quan sát mọi thông số cần thiết chỉ trong nháy mắt, không bị phân tán bởi quá nhiều thiết bị. Hệ thống điều khiển HOTS, cần điều khiển và cặp cần ga được tích hợp đầy đủ các phím chức năng, cho phép phi công thao tác nhanh chóng mà không cần rời tay. Không chỉ tiện lợi, buồng lái Su-57 còn được thiết kế để tăng cường khả năng sống sót của phi công trong những tình huống khẩn cấp. Máy bay được trang bị ghế phóng, đời mới cho phép thoát hiểm an toàn ở độ cao tới 20 km và tốc độ khoảng 1.300 km/h. Bộ đồ bay thế hệ mới kèm theo hệ thống tạo oxy và chống quá tải, giúp phi công chịu được áp lực cực lớn khi máy bay cơ động với tốc độ siêu thanh. Thậm chí, trong trường hợp phải hạ cánh khẩn cấp hoặc là rơi xuống vùng hoang dã, bộ dụng cụ sinh tồn tích hợp cũng sẽ hỗ trợ phi công cầm cự cho đến khi được cứu hộ. Một chi tiết thú vị khác nằm ở phần kính buồng lái. Theo thông tin từ phía Nga, lớp kính này được phủ các lớp oxit kim loại dày, có tác dụng hấp thụ sóng radar và giảm đến 30% khả năng phản xạ. Không chỉ vậy, lớp phủ này còn bảo vệ phi công khỏi tia cực tím và bức xạ nhiệt khi hoạt động ở độ cao lớn. Điều này cho thấy các kỹ sư Nga đã quan tâm không chỉ đến khả năng chiến đấu,
mà còn cả yếu tố an toàn và sức khỏe của người lái. Khi đặt tất cả các yếu tố này cạnh nhau, ta thấy Su-57 không đơn thuần là một cỗ máy giết chóc, mà còn là sự kết hợp giữa khoa học kỹ thuật, công nghệ vật liệu và tư duy thiết kế nhân văn. Nó vừa mạnh mẽ, vừa thông minh, vừa tạo ra môi trường vận hành an toàn và thuận lợi cho phi công. Sự cân bằng giữa hỏa lực, tốc độ, khả năng tàng hình và buồng lái tiện nghi khiến Su-57 trở thành một trong những tiêm kích thế hệ 5 đáng chú ý nhất thế giới. Và chính sự kết hợp này cũng dẫn đến những cuộc tranh luận gay gắt. Một số chuyên gia cho rằng Su-57 chưa thực sự hoàn thiện để so sánh ngang hàng với F-22 hoặc F-35 của Mỹ, trong khi những người khác lại khẳng định nó là minh chứng cho khả năng sáng tạo vượt trội của nền công nghiệp quốc phòng Nga. Dù đứng ở quan điểm nào, không thể phủ nhận rằng Su-57 đã đặt ra một chuẩn mực mới cho sự cân bằng giữa sức mạnh và tính sống sót trên bầu trời hiện đại. Su-57, hay còn được mệnh danh là bóng ma bầu trời, không chỉ là một chiến đấu cơ thế hệ 5 đơn thuần. Nó là kết quả của cả một quá trình nghiên cứu, sáng tạo và đầu tư khổng lồ từ ngành công nghiệp quốc phòng Nga. Từ kho vũ khí đa dạng với tên lửa siêu thanh R-37M có thể hạ gục mục tiêu cách xa hàng trăm cây số, đến KH-38M chuyên diệt mục tiêu mặt đất, KH-35U uy hiếp các hạm đội trên biển, hay KH-58 USH chuyên áp chế hệ thống phòng không đối phương, Su-57 đã chứng minh mình là một cỗ máy tấn công toàn diện. Dù ở trên không, dưới đất hay ngoài biển, chiếc tiêm kích này đều có lời giải pháp thích hợp để khiến kẻ thù phải e ngại. Không chỉ dừng lại ở sức mạnh hỏa lực, Su-57 còn được trao cho một bộ não điện tử cực kỳ thông minh. Với hệ thống siêu máy tính Radeon N036 Birka, tổ hợp quang điện 101KS và công nghệ dẫn đường quán tính BNSSP2M, Su-57 có thể tự mình thực hiện phần lớn nhiệm vụ. Phi công chỉ cần chọn mục tiêu, còn lại máy bay sẽ lo toàn bộ từ việc phát hiện, bám sát, tính toán quỹ đạo cho đến khi khai hỏa. Đây là bước tiến lớn giúp giảm tải cho người lái, đồng thời tăng khả năng phản ứng và chính xác trong tác chiến tốc độ cao. Có thể nói Su-57 không chỉ là một chiến đấu cơ, mà còn là một chiến binh điện tử với khả năng tự quyết định trên bầu trời. Thiết kế khí động học và công nghệ tàng hình cũng góp phần quan trọng vào việc tạo nên sức mạnh tổng thể. Với tốc độ 2.600 km/h, nhanh hơn F-22 Raptor, cùng khả năng bay ở trần 20 km và bán kính chiến đấu 3.500 km, Su-57 sở hữu những thông số khiến nhiều đối thủ phải dè chừng. Lớp phủ hấp thụ radar, các chi tiết răng cưa giảm tín hiệu phản xạ, cùng thiết kế khoang vũ khí trong giúp nó ẩn mình trước radar đối phương. Song đó, buồng lái số hóa hoàn toàn, màn hình LCD cỡ lớn, hát góc rộng, ghế phóng hiện đại và hệ thống tạo oxy đã biến nơi làm việc của phi công thành một môi trường vừa an toàn vừa tối ưu cho chiến đấu. Tuy nhiên, câu hỏi lớn vẫn còn đó, liệu Su-57 có thực sự đủ sức để thách thức F-22 và F-35, hay tất cả chỉ là sự phóng đại từ truyền thông Nga? Có người cho rằng Su-57 vẫn chưa đạt đến độ hoàn thiện, nhưng cũng có ý kiến khẳng định nó là minh chứng cho sức mạnh công nghệ và ý chí của nước Nga. Câu trả lời có lẽ chỉ đến khi Su-57 thực sự bước vào những trận chiến lớn, nơi khả năng thực chiến sẽ là thước đo duy nhất. Dù đứng ở góc nhìn nào, không thể phủ nhận rằng Su-57 đã trở thành biểu tượng của tham vọng không chiến thế hệ mới. Nó không chỉ là cỗ máy chiến đấu, mà còn là thông điệp rằng Nga sẵn sàng cạnh tranh trực diện với bất kỳ đối thủ nào trên bầu trời. Và đó cũng chính là lý do tại sao thế giới quân sự gọi nó bằng cái tên đầy ám ảnh, bóng ma bầu trời. Nếu bạn thấy những phân tích này thú vị, hãy để lại ý kiến của mình. Theo bạn, Su-57 có thể vượt qua F-22 hay là F-35 để trở thành chiến đấu cơ số 1 thế giới hay không? Và đừng quên nhấn đăng ký kênh Hồ Sơ Quân Giới để cùng chúng tôi khám phá thêm những bí mật quân sự, nơi sự thật và những câu chuyện hấp dẫn nhất về vũ khí hiện đại luôn chờ đón bạn ở các video tiếp theo.